this is not in Vietnamese, so you have to translate it to Vietnamese. Bây giờ sản phẩm thứ 4 là Rhino. Đây là sản phẩm để nó giúp cho cái trái nó chất lượng hơn, năng suất cao hơn. Và xin lỗi, đây là tiếng Anh cho nên mình sẽ dịch tốt, cố gắng làm sao tốt nhất cho các bạn. It mainly works stimulation, cell division. Okay, so if you improve the cell division, you finally will improve the fruit formation. That's it. Cái công thức trong đây là nó hoạt chất là làm sao để tăng lên cái sự nhân động của cái tế bào. Thì khi mà những tế bào gì đó ra gì đó thì cái cây sẽ được phát triển tốt, cái trái sẽ được năng suất lên và chất lượng tăng lên. You have here the composition of the product is mainly formed by L-cysteine and folic acid. These two elements are the mainly components that are working in that improvement of cell division. Ở trong những cái thành phần trong cái sản phẩm này đó là hai cái chính là cái L-cysteine và folic acid để giúp cho cái tế bào nó tăng nhân động và nó tăng trưởng lên. L-cysteine is a very important amino acid because it's I think it's the most powerful amino acid in the world. L-cysteine là cái amino acid rất là mạnh trên thế giới, trong thành phần rất là mạnh. Because it takes part in a lot of different processes, mainly in cell divisions, as I said. It takes part because it improves the activity of some enzymes like nitrogenase. So the cell division is going to be better and faster. Khi dùng cái L-cysteine này sẽ kích thích cho tất cả những cái tế bào mình nó sao chép nhân động ra một cách rất mạnh, và những cái enzyme của cái tế bào mình nó cũng kích thích luôn để phát triển. And also takes part in protein formation and the synthesis, improving the synthesis of glutathione. Đồng thời nó hỗ trợ cho cái sự đạm nữa, cái sự phát triển của đạm, chất đạm. So finally, this amino acid is very important in fruit formation. That's the main point. Nên ở đây là nó làm cho cái trái mình đó được chủng. We also have some glycine. Glycine is another amino acid. It's the short one, the short chain amino acid. So mainly it's to improve the foliar absorption. Glycine này cũng là cái thành phần amino acid ngắn á, cái loại mà nó cũng giúp cho để cho cái ra bông và ra lá, phát triển ra bông lá. Và nó giúp cho cái diệp lục nó phát triển trong cái thành phần mà chuyển hóa. And also the folic acid is a very powerful vitamin. It's a vitamin from group B group. So also folic acid là thành phần vitamin bên nhóm B, thì cũng rất quan trọng luôn để giúp cho cái trái rất là tốt. So the final goal of this product is to get more fruit quality. Là cái chính là mục tiêu để xài sản phẩm này để chi? Để tăng cái chất lượng của cái trái nó thành chất lượng hơn, năng suất hơn. For example, in that case, in zucchini, we improve, like you can see, we improve the formation. The fruit has to be very straight. These deformations are not good, so we improve a lot. Đồng thời thấy được cái có chứng là cái cây của đối tượng kinh doanh mình nó cong, còn cái này nó làm một cái trạng thái của cái trái mình rất là đẹp, rất là chuẩn. Another advantage is that we increase the elongation of fruits. We get longer fruits. Okay. Và cái khi mà ứng dụng vô cái Rhino thì cái trái của mình nó sẽ dài hơn, được dài hơn và nhìn chuẩn, nhìn đẹp hơn. But also with a lot of years of experience with this product, we have realized that it improves also some other processes. Like for example, we increase the number of branches of fruit branches. Ví dụ như ở đây mình xài sản phẩm Rhino này nè, thì cái cành nó nhánh rồi nó phát triển thêm, rồi khi phát triển thêm cái gì nó thêm trái thêm, mà cái trái rất là đẹp. In citrus, for example, it's a product which helps a lot avoiding the flower drop. Chẳng hạn như trong những cái cây có muối á, thì giúp cho ngăn ngừa cái bông nó bị rớt. And fruit drop. Và trái cây cũng bị rớt luôn, trái cây non bị rớt. And fruits which the tendency of growing is to be long
increase the length of fruits, like in zucchini, and like the example I showed you. And in peppers like this, also we increase the length of the fruit and also the quality. Vì vậy tất cả những cây ớt, những cây mướp, cây là cây như leo vậy vân á, thì cái thành phẩm á, nó sẽ cái trái nó sẽ thành được rất là dài và chất lượng hơn và nặng hơn, và những cái nhìn đẹp nữa, rất là đẹp. Some other experiences, for example, in mixing with a product called before, this is one amino acid specific for the applications. Bombardier, for example. Yes, Bombardier. Instead of before, they can use Bombardier because it's also good. In cucumber, in grapes, in olive, all the bunches of the fruits are improved using rhino. Okay. Thì chẳng hạn như điển hình như là dùng cái trái dưa leo nè, hay là trái nho, hoặc là trái ô liu ấy, thì nó rất là đẹp và nó tròn trịa, nó dài mà chất lượng. Khi mình dùng cái này, cái hạn như là Alpha này 100cc của Bombardier, cái này một thành phẩm khác nữa mà Bombardier cùng với là 100cc của Rhino giúp cho những cây như vậy, cái trái rất là đẹp, dài và chất lượng, tăng năng suất nữa. Lettuce. Increase the size of lettuce, but the most important, reduction of fruit drop in citrus. Cái hạn như đối với salad á, thì nó tăng lên cái trọng lượng và cái chất lượng cái lá nó bự hơn, rồi nặng hơn. Còn riêng về cái đối với cây trái đó, chẳng hạn như cái muối đó, thì nó ngăn ngừa lại cái bông bị rớt và cái trái non bị rớt nữa. Cho nên cái này nó sẽ giữ lại cái hiệu quả của kinh doanh cho những người nông dân. So whenever you have a problem of excessive fruit drop or deformations because of the high temperatures, or because I don't know, many problems that you can have, with Rhino you put solution of these problems related with the food formation. Okay? Cho nên khi mà các bạn thấy mà nông dân nào đang bị vấn đề mà bị rớt bông, rụng bông hoặc là rụng trái non á, thì lấy cái này dùng vô để cho nó giúp cho cái cây cải thiện lại cái cấu tạo của cái trái nó đẹp hơn và nó dài hơn và nó chất lượng hơn, và nó những trái bị bốc béo được kia, chính cái sản phẩm này giúp cho điều đó. The dose of this product is between 50 and 100 cc per liter. As an average, 1 liter per hectare if you spend 1,000 of liter. It's 1 cc per liter. Okay? 50 is the less used. The more used is this. It's 100 cc per hectare by foliar. Always by foliar. Cho nên để phát triển cành và lá gì đó, để nó dùng vô là 50 cc đến 100 cc cho một hectare, cho một lít 1 hectare, thì đi xài đó để cho phát triển cành và lá. You can mix this product as well with almost everything. It's not very complicated to use by foliar. So you can put together with fungicides, for example, or with pesticides, with every kind of fertilizers. So it's very easy to mix. Cho nên cái này rất dễ sử dụng, có thể mình pha trộn chung với lại những cái thuốc trừ sâu, trừ nấm, trừ cỏ dại đều có thể dùng được hết á, chung không sao. So the idea is to mix Bombardier, Rhino, and fungicide or pesticide, the same spray. So they don't have to make a special application. They can profit the application that they were doing with the fungicide. Và cũng có một điều nữa có thể để dễ ứng dụng là để tiện ích một công 4 việc á, lúc mình tưới phân bón thì có thể cộng thêm Bombardier, rồi Rizzo hay là Rhino hay cái này chung nhau để một lúc mình làm chung nhau hết cho nó tiện cho mình. When I start to make the application. Xin lỗi, Bombardier và cái Rhino. Something similar with Rhino happens that the same happens with calcium. If you remember, you have to be preventive to prevent the problems. With Rhino, it's the same. You have to start in small fruit stages in order to avoid the future problems with deformations and so on. Okay. Vì vậy cái này cũng quan trọng, giống như canxi nãy mình ngăn ngừa cái bệnh, ngăn ngừa những cái thiếu sót về canxi, thì cái này á mình để mình ngăn ngừa cái trái nó thành phẩm nó xấu á, thì mình để lúc mà nó ra bông và ra trái để ngăn ngừa cái rụng rớt, và đồng thời á là ngăn ngừa cái mà khi nó bị biến dạng á. Cho nên là để làm cho cái thành phẩm nhìn đẹp đẽ thì kia phải dùng ngay lúc đó để ngăn ngừa
thường cái chuyện đó xảy ra. And if you want, yes, and if you want to improve the bunch formation, the bunch, for example, grapes, or they don't have grapes here, but imagine a fruit in a bunch, not in a branch, in a bunch. If you want to improve the formation of this bunch, you have to start to apply after, before budding, okay? Before budding. For the bunch? Yes. Before budding. When you start Before to the see, flower. exactly. That's right. When you start to see the small bunches in that. Đối với những cây có chùm á, cái hạn chùm dâu, chùm nho này kia đó, thì mình dùng cái này lúc mà trước khi nó ra bông, cái đầu bắt đầu nó nở ra cái nhụ á, thì bắt đầu mình sẽ ứng dụng vào đó thì rất là tốt cho cái thành phẩm của mình nó không bị biến dạng, béo bón, không bị lép và này kia đó, thì cái này giúp được nó cấu trúc của cái trái rất cạnh Okay, so we are looking for fruit formation, okay? That I think it's clear. Next product is fruit tone. Also focus in fruit, but in another way of action, okay? Cái sản phẩm kế tiếp là fruit tone, cũng tập trung vào những cái trái nhưng mà ở một cái trạng thái khác. In that case, we are looking for increased size and weight, so bigger fruits. Cái này đặc thù của nó là sao, giúp cho cái trái để tăng trọng lượng lên, đồng thời tăng cái kích thước nó luôn. And also, because of the composition, we can increase a little bit. This product is not specific for that, but we can also help to the fruit setting. Okay? Đây cũng giúp thêm cái cấu trúc của cái trái nhìn nó đẹp hơn. And very important thing, with no problems of cracking. Và đồng thời nó không bị rạn nứt, nó giúp được không bị rạn cái trái không bị rạn nứt. You may know that when you apply hormones, they apply hormones normally in apples, for example in oranges, and they apply hormones. Normally these hormones produce cracking because they are very aggressive. They produce cracking. This product, no cracking. Cái sản phẩm nó khác biệt nào? Đối với sản phẩm này đó, nó cũng giống như là khi mà những cái trái mình dùng cái chất kích thích đó, thì khi cái trái nó mọc lên nó bị đứt là vậy đó, bởi vì nó phát triển dữ quá. Còn riêng cái này nó giống vậy nhưng mà nó không bị đứt. Những cái trái bị đứt thì nó rất là hay là nó không bị cái cứng đó. This is the composition of the product. All the mix always looking for higher size and higher weight. Đây là những cái thành phẩm của sản phẩm này, thì nó có cái boron. Yes. Boron and potassium. Okay. And these are two hormones. Kali rồi chất boron và chất amino acid. No, these are two hormones. Và cái đây là chất hormone. Tất cả những cái thành phần này nó giúp cho phát triển hormone, đồng thời là tăng tế bào để nó phát triển và đồng thời nó tạo cho cái cây nữa, hay trong cái trái nữa. Thì chính vì cái này nó sẽ làm ra cái kích thước của cái trái cao hơn, kích thước to hơn và đồng thời cái trọng lượng nó nặng hơn. An explanation of the compounds. Boron and molybdenum are essential for fruit setting, for blooming. That's why you remember I say that this product also helps to the fruit setting. It's not the mainly work, it's not the main goal, but it's also helping. Another value. Đây giải thích thêm đó là thêm cái sức kỹ thuật đó là đối với boron và mo đó là nó giúp cho cái chất lượng của cái hoa của ra hoa đó, đồng thời nó giảm luôn cái trái và cái hoa rớt, và nó giúp cho cái sự mà thành phẩm của cái trái nó thành đẹp nữa. But these two components are the important components. Còn hai thành phần này rất quan trọng đây. Hormones is naphthalacetic acid and lactic acetamide. These are two synthetic oxidants. Hormones. Okay. Cho nên hai cái thành phẩm này là để nó giúp cho kích thích cho hormone và đồng thời làm cho cái trái nó được chất lượng hơn và nó tăng lên cái trọng lượng và cái kích thước. Giống như là giảm luôn cái bị rạn nứt cái trái và nó tăng năng suất nữa. So if we improve the fruit setting and we increase the size of fruits, finally what we get? More yield. So let's
Bởi vì khi tất cả cái điều này vừa tăng năng suất, vừa tăng kích thước của trái, vừa tăng trọng lượng của trái và vừa giảm luôn cái thoát là giữa cái rớt rụng bông hay là rụng trái non á. Chính vì vậy nó càng nhiều trái nữa, cho nên cái kết quả của thành công của cái sự kinh doanh rất là tốt cho nông dân. Nông dân thành công là thành công. Okay, this is a trial that we made in Spain in tomato crop. The red bottle is a competitor, and the green bottle it's our product, our fructon. We measure the fruit weight and the fruit diameter. Grams, centimeters. Yes, this is grams and centimeters. Okay. Họ đo bằng cách này, họ chứng nhận đối chứng đó. Sản phẩm của đối tượng cạnh tranh là màu đỏ ở đây, thì cái trọng cái trọng lượng á, bằng gram á, rất là gần như là gần nửa trọng lượng trên đây là của mình đây là thì nó nặng hơn nhiều. Cái đấy gì nữa, nói về kích thước á, kích cỡ á, thì đây là cm, thì đối tượng cạnh tranh là màu đỏ đây nè, nó nhỏ hơn mình, cho nên nó vừa tăng kích thước và vừa tăng trọng lượng nữa. Cho nên có thể các bạn thấy là nếu mà mình ra cái trái mình 1 kg, còn cái trái có đối tượng cạnh tranh chỉ có 600 gram thôi, thì chắc chắn là nông dân cầm lên thấy đã rồi. Là từ ký nặng thì cái giá trị nó cao hơn. Bởi vì tăng năng suất là thế đấy, là trọng lượng nó tăng và kích thước nó tăng nữa, cho nên nhìn nó đẹp và đẹp cách thiên nhiên. Important, an increase of more than 60% in weight and more than 20 in diameter. Khi mà đo ra tất cả những cái đối chứng á, thì cái thứ nhất cái trọng lượng nó tăng lên hơn 60%, còn cái kích thước á, thì tăng hơn 20%, cho nên điều này rất là quan trọng, là đó là nghĩa này rất là quan trọng cho vấn đề tăng hiệu quả kinh doanh. More experiences in apple. Mixing again with amino acids. In that case, you can use bombardier, excellent. In apricot, in grapes, in all of them, increase fruit size. Increase fruit size, increase fruit size. Tất cả áp dụng vào như cái táo, cái mơ, cái nho đều tăng cái kích thước hết và trọng lượng hết, cho nên điều này rất là thú vị. Dose. Bifoliar is always the same dose. It's 60 grams per 100 of cc of liter. Cái liệu lượng để mà pha ra cho các những cành và lá đó thì nó 60 gram cho 100 lít. That is the most interesting for you. 60 grams. That's a spray. Spray. Để xịt nó để mà. When you start applying with the small fruits. Small fruits, for example, in coffee, for example, in coffee, I think it's one of the best products to use because it increases the size of the grain. When the small fruit is appearing, immediately after fruit setting, you can start applications. Only 2 applications, the fruit is going to be. Chẳng hạn như mình xài vào cái cà phê đó, rất là tốt cho cà phê. Khi bắt đầu mình thấy cái hạt đó nó phát triển lên, mình xịt vô đó thì cái cây cái trái nó sẽ tăng kích thước và đồng thời tăng trọng lượng và tình nhìn đẹp nữa. Cho nên cái này mình có thể sử dụng vào cà phê. And in general, in citrus, for example, orange, when small fruits have, I don't know, golf, the golf size, golf size. Yes, exactly. With this, more or less, with this size, start applications, 2 applications as well, is enough. Cái hạn như cây cam á, thì bắt đầu cái trái nó ra cỡ bằng cái kích thước nó bự bằng cái banh gôn đó. Lúc đầu mình xịt vô 1-2 lần thì nó sẽ giúp cho cái cây phát triển rất là tốt, cái trái rất là tốt. And in general, any kind of fruit. Nó tổng hợp lại tất cả cái trái nào cũng được hết đó. When the size is important, of course. Đương nhiên là cái thước để tăng trưởng cái kích thước và trọng lượng rất là quan trọng đối với cái trái. Okay. So about fructon, that's all. We have 2 more products. One is Battalion and the other one is Sparta. But these 2 products are focused on application to the soil. Okay. Mình còn 2 sản phẩm nữa, Sparta và Battalion, thì tập trung vào cái đất. This is Battalion, it's the first one. Battalion, it's let's say it's a biostimulant of soils. With this product, we keep a very good stimulation of the soil. Stimulation. How to stimulate the soil. Yes, in a fertilizer level and also in a life level. All the alive microorganisms. Okay.
Bartolon nó thì ứng dụng vào để giúp kích thích cho cái đất bởi vì cái siêu vi sinh và cái sự mà khoáng chất đó để giúp mình phục hồi lại đất của mình. The composition, you can see fulvic acid is almost 50% of fulvic acid. So you can imagine the work of the soil that it has. Cho nên các bạn thấy là trong đây cái thành phần fulvic acid đó, nó rất là cao, gần 50%, có nghĩa là các bạn thấy được sự kích thích cho cái đất mình rất là mạnh. But one important thing of this product is that it mà cái điều includes quan trọng nhất á, trong đây được bao gồm á, là cái vi sinh hỗ trợ cho cái siêu vi sinh trong cái đất. So we are helping soils in two ways. One of them is thanks to fulvic acid, improving all the, let's say, fertilizers level, and the other one is with the consumption of microorganisms. Okay. Cho nên hai cái điều quan trọng trong cái sản phẩm này đó, đầu tiên nó có folic acid để cung ứng hết tất cả những khoáng chất cần thiết cho cái đất, cho cái cây. Cái gì nữa là cái hỗ trợ cho cái môi trường, cho siêu vi sinh để sống nó, để giúp cho cái cải thiện cái đất, cho cấu trúc của cái đất để hấp thụ cho cái cây càng dinh dưỡng hơn, càng tốt hơn nữa. Sometimes in the agricultural soils, because of a lot of treatments of herbicides and fungicides and everything, we are killing all the life in the soil. Đối với đất ở nông của Việt Nam mình đó là nhiều nước, bởi vì xài quá nhiều cái thuốc trừ sâu, trừ nấm, trừ một, trừ này vân vân, thì nó làm hại tổn thương đến đất nông của mình. Bởi vậy khi cái chuyện nó xảy ra đó, cái đất nó bị nhiễm, nó bị bạc màu, cái đó gì nữa là những cái siêu vi sinh nó không còn sống được nữa, và đây là cái tác hại cho cái đất nông của chúng ta, cho nên sản phẩm này sẽ giúp phục hồi chuyện đó. And it's one of the most important things. I think it's not one of the most. It's the most important thing in agriculture, our soil. If we make a bad soil, we are not going to be able to grow anything. So keeping a healthy soil is really important. Bởi vậy đất rất là quan trọng. Các bạn muốn trồng tất cả cái rau quả gì, trái cây gì hay là cái cây cối gì đi nữa đó, cần cái đất tốt. Khi đất tốt á, thì cây tốt, cây khỏe, còn khi đất xấu không thể trồng được nữa, và nó rất tốn kém. Nếu bổ sung những cái sản phẩm khác vô mà nó bị độc tố á, thì càng hại đất lên. Cho nên là rất quan trọng là phải hiểu rằng cái đất phải khỏe, trồng cây nó mới khỏe. And keeping this healthy, we have optimal plant nutrition. Nhưng mà để làm cho đất khỏe đó, mình có hết tất cả những cái tột đỉnh luôn, những cái dinh dưỡng cho đất ở đỉnh cao luôn. Đó là cái dinh dưỡng của cái sản phẩm của này nè, để cung cấp cho đầy đủ dinh dưỡng cho cái đất của mình. As I said, this product mainly focuses on applications by irrigation on soil, but we can also do it by hand, tree by tree, the same that happened with the rice soil. By hand, with a backpack sprayer, with a drench, with a can with water and give it tree by tree. So always focus on the soil, because it's the soil what you can combine it also with both of them are organic. I think there's an organic line here. Yes. So both of them you can combine with the rice soil also. But rice is not organic. Cho nên cái ứng dụng cách này đó, có thể mình cách xài bằng cái nào, có thể mình xịt, có thể mình dùng với cái tưới tự động đó, hay là có thể ứng dụng vào những cái về trồng thủy canh vân vân. Mà chính cái này là cái cải thiện về đất trồng của mình. Okay, the dose are between 10 and 20 liters per hectare depending on the conditions of the soil. Nên đối với nhỏ giọt đó, thì mình dùng 10 đến 20 lít cho 1 hectare, để tùy theo cái tùy theo cái đất thế nào, cái trạng thái đất thế nào. How important is to keep the soil in good conditions? First of all, it's gonna help to the production, of course. We are looking for production. Sorry, yes. This is only a demonstration how important it is to keep the soil with good conditions. Finally, we are looking for more production. So keeping the soil in good conditions, meaning as well good production, higher quantity of foods. Cho nên rất quan trọng, ở trạng thái đất thế nào thì cái năng suất của cái rau quả, cái cây, tất cả cái trồng tất cả cây trồng đều nó dựa trên cái hiệu quả của năng suất và cái kinh doanh. Cho nên mình phải biết hiểu được cái chất lượng đất thế nào. So as a demonstration, in this trial, with 2 applications of battalion, we keep the soil
healthy enough to get 26% more weight in lettuce. An earlier harvest, we harvest before, and also more quality. Khi mà đất mình đã được chất lượng rồi đó, thì tất cả cái sản phẩm mình ra đó là nó được rất là sạch sẽ và dinh dưỡng, và đồng thời năng suất nó tăng rất là cao. And some pictures that you can see here, the size of lettuce in battalion and control. There are less empty spaces between lines, so you can see the differences in healthy plants. Ví dụ như các bạn thấy nè, đối chứng á, khi mà mình cải tạo đất bằng cái chất cái sản phẩm của battalion này nè, thì cái cây salad á, trọng lượng nó tăng lên và nó khỏe lên, mà đối với cái cây mà của đối tượng chanh này không được, nó lép, nó nhỏ hơn. Thì điển hình như thấy cái cây này nếu mà trồng tất cả nguyên cái làng mà của salad á, mình không còn thấy đất trống nữa, còn cái đối tượng chanh thì còn cái trống nó thưa, nó bị thưa đi. Cho nên đây là cái mà khắc phục được cái đất đó bằng cái sản phẩm này nè, rất là tuyệt vời. Và được cái nó lại thiên nhiên nữa, nó được hữu cơ nữa, dưỡng bằng hữu cơ nữa, thì rất là tốt. And the following product is a Spartan. It's also a good soil enhancer. A little bit different because this product doesn't have microorganisms, but it's giving soil NPK. So, đối với sản phẩm Spartan á, nó cũng là cải tạo đất, khắc phục lại đất, nhưng nó không có cái hỗ trợ cho cái siêu vi sinh, nó chỉ là NPK thôi, cung cấp cho NPK của mình thôi để đầy đủ dinh dưỡng cho đất thôi, không có cái siêu vi sinh đây. Đây là cái sản phẩm mà giống như NPK hữu cơ. Organic NPK, which is important, for example, in organic crops. Cho nên ai mà đang xài trồng rau quả mà trong cái hữu cơ đó là cái này rất là thích hợp cho cái môi trường đó. It's made from vegetables, not animals, and very high quality formulation. Đây là sản phẩm chiết xuất từ hữu cơ, chứ không phải là từ súc vật hay là những cái mà sản phẩm mà the composition is that. It's very simple product, but very good in improving also soil properties. Fulvic acid is 16%, it's less than battalion, but it contains organic matter and another organic compounds till 30%, which is also very interesting. Of course, 333, that at the beginning it seems to be low, but in organic it's very important. Thì các bạn thấy đây đó, thành phần tỷ lệ thành phần NPK là 3 thôi, tuy rất là thấp nhưng mà rất quan trọng đối với hữu cơ. Đây là nó thấp hơn cái nãy là gần tới 50, cái đây chỉ có 16 thôi. Nhưng cộng hưởng lại là cái tất cả thành phẩm mà hữu cơ chiếm tới 3% nữa. Cho nên nó sẽ là hỗ trợ lẫn nhau, nó kết hợp chung nhau, bổ hóa chung nhau để cho cái chuyện mà nuôi trồng hữu cơ. So what this product is looking for is improve specifically the chemical structure of the soil. Chemical structure. Đây giúp hợp chất trong cái hóa chất của trong cái đất của mình thành rất tốt hơn, mà nó khắc phục lại những cái hóa chất mà đang bị tổn thương á, có để nó khắc phục lại, tái tạo lại đất cho mình. And improving, of course, chemical characteristics, you are improving physical as well. That means that whatever plant before they use a lot of chemicals, now this replaces all those chemicals. Exactly. Yeah, sometimes we are adding more chemicals. No, it's cái chính là những cái đất nào mà đã bị nhiễm hóa chất rồi đó, thì cái sản phẩm hồi nãy đó, Aspartame nó giúp khắc phục lại, cải tạo lại đất để nó không còn nhiễm hóa chất nữa, và chính vì vậy nó sẽ trồng tình dục sẽ được cái hữu cơ. And because of it's mainly used in together with the roots, very closely to the roots, we are improving all the surrounding area of roots. So we are not modifying the pH of a very wide land, but we are modifying the small environment of roots. Đây cái điều hiệu quả đây nè, cái mình dùng cái sản phẩm này đó, nó xung quanh cái môi trường của cái rễ cây, chứ không phải là mình bỏ ra để mà bao gồm tất cả nguyên cái đất đó đầy hết thì tốt kém lắm. Chính vì vậy mình bón rễ đó, mình dùng ra cái đất để cho nó xung quanh cái rễ cây thì rất là tốt để hấp thụ lên những cái cây, cái dưỡng chất và khắc phục lại những cái mà hóa chất này đã nhiễm đất trong cái khu vực mình trồng thôi. The dose is also very wide. It depends on the
soil properties, but mainly we work with this. It's between 10 and 15 liters per hectare each application. Khi một lần mà mình áp dụng đó thì nó khoảng 10 đến 15 lít cho 1 hectare, nó tùy theo cái đất mà thế nào, nhưng mà là mình sẽ làm ứng dụng tập trung nhỏ. Okay, so I think that's all from my side. So come on. Đó là những cái sản phẩm này. If they have some questions now, they can do it. Or we can do it while lunch. While lunch, We will go every table while lunch, and we will talk to them, and when they come Giờ hỏi